Theo truyền thuyết Trung Quốc, gần 5.000 năm trước, Hoàng hậu Tây Lăng Thị, vợ của Hiên Viên Hoàng đế, là người đầu tiên phát minh ra lụa tơ tằm. Một ngày nọ, Hoàng hậu đang uống trà dưới gốc cây dâu tằm. Một chiếc kén rơi vào tách trà đang bốc hơi của bà, và sau một lúc bắt đầu bung ra. Hoàng hậu định uống một ngụm, và bà ngạc nhiên thấy những sợi tơ sáng bóng. Hoàng hậu vô cùng hứng thú với những sợi tơ sáng bóng này và đi tìm xem chúng bắt nguồn từ đâu. Cuộc tìm kiếm giúp bà phát hiện ra loài tằm. Bà hào hứng đi vòng quanh cây dâu tằm và quan sát những chiếc kén. Bà nhận thấy tằm bọc mình trong kén, và kén được bao phủ bởi vật liệu giống như sợi chỉ. Hoàng hậu thông minh nảy ra ý tưởng dệt chúng thành vải. Bà trở về phòng mình và thiết kế một phương pháp sản xuất để tạo ra loại vải mà ngày nay gọi là lụa tơ tằm. Bà đã cử người đi thu thập trứng do tằm đẻ đem về. Tằm con được gọi là ấu trùng, nở sau 2 tuần và được cho ăn lá dâu tằm trong 1 tháng. Quá trình này giúp chúng tăng trọng lượng cơ thể gấp nhiều lần và dài tới hơn 7 cm. Ấu trùng bắt đầu tiết ra tơ thô dạng lỏng từ tuyến nước bọt. Khi tiếp xúc với không khí, chất lỏng này đông lại thành một sợi duy nhất. Ấu trùng biến thành nhộng, tự quán mình thành những chiếc kén dày và ấm áp. Đây chính là bước đầu tiên dẫn tới sự hình thành sợi lụa tơ tằm. Sau đó, kén được luộc trong 3 phút để giết chết nhộng trước khi chúng biến thành bướm đêm. Luộc kén làm tan chảy protein dạng keo, chất giúp gắn kết kén. Người xưa lấy 50 chiếc kén và kéo chúng qua một lỗ duy nhất trên thanh tre, nhờ guồng quay bằng tay. Khi các sợi chỉ đi qua, lượng protein còn lại sẽ gắn kết chúng với nhau, tạo thành một sợi dài duy nhất. Cuối cùng, những sợi tơ được dệt thành một mảnh vải lụa mịn màng và óng ánh. Cho đến năm 200 trước công nguyên, lụa vẫn chỉ sử dụng cho riêng hoàng đế, phi tần và các quan lại hoàng gia Trung Quốc mới được phép sử dụng. Dần dần, các tầng lớp khác nhau trong xã hội bắt đầu mặc quần áo bằng lụa, và lụa được sử dụng phổ biến hơn. Và vì dâu tằm chỉ được tìm thấy ở Trung Quốc, nên Trung Quốc đã tận dụng lợi thế này. Trung Quốc nắm độc quyền về buôn bán lụa tơ tằm và giữ bí mật về con tằm. Nhu cầu về lụa tơ tằm tăng lên rất cao, và tơ lụa trở thành một mặt hàng quý giá. Mọi người trên khắp thế giới trao đổi lụa để lấy những đồng tiền vàng và bạc. Động thái này góp phần kiến tạo nên con đường tơ lụa, tuyến đường thông thương quan trọng của nhân loại trong suốt một thời gian dài lịch sử. Nhưng bí mật về lụa không thể giữ được lâu. Đến năm 300, Hàn Quốc bắt đầu sản xuất lụa, nhờ một số người Trung Quốc đến nước này định cư. Không lâu sau, việc sản xuất lụa tơ tằm mở rộng đến Nhật Bản, Ấn Độ, thậm chí là Ba Tư. Và Trung Quốc nhanh chóng mất đi thế độc quyền. Đến thế kỷ 13, Ý bước vào đại sảnh danh vọng trong lịch sử tơ lụa, khi trở thành nhà sản xuất lụa lớn nhất. Không lâu sau, Pháp bắt đầu thách thức sự thống trị của Ý với ngành tơ lụa. Nhưng ngày nay, Trung Quốc đã lấy lại vị trí số 1, trở thành vua sản xuất lụa tơ tằm. Nổi tiếng nhất là lụa Tô Châu, với chất lượng lụa cao cấp và kỹ thuật dệt lụa tinh xảo đã tồn tại hàng ngàn năm. Lụa Tô Châu không chỉ nổi tiếng trong nước mà còn được xuất khẩu rộng rãi trên toàn thế giới, được đánh giá cao bởi sự mềm mại, mịn màng và độ bền của nó. Lụa không chỉ là một món quà đẹp mắt mà còn mang ý nghĩa văn hóa và lịch sử của Trung Quốc.